Trên cánh đồng hoa xinh đẹp. Ta cứ đọc sách cơ mà. Rón rén, rón rén. Phấp phới, phấp phới. Bạn bướm màu vàng. Phấp phới, phấp phới. Bạn bướm bay trên cánh đồng hoa xinh đẹp. Nén nút, nén nút. Bạn chuột định ăn vụng đây này. Nén nút, nén nút. Không, ăn vụng không tốt đâu bạn chuột ơi. Bạn chuột đâu? Bạn chuột đâu bạn đâu? Đây, bạn chuột đây này. Bạn chuột nằm cạnh bạn đâu đây này. Chuột đâu đâu? Chuột đâu bạn đâu? Bạn đi cái gì? À đây bạn mèo này đâu này. Rón rén, rón rén. Mèo con bước đi nhẹ nhẹ. Rón rén, rón rén. Các bạn chuột không phát hiện ra mình đâu. Nào bạn mèo đâu? Đâu đâu bạn mèo đâu? Ồ, đây là bạn mèo này. Còn đây là bạn chuột này. Mèo đâu? Bạn mèo cơ mà. Nhìn bạn mèo ấy, cái nhìn bạn chuột đấy. Con không học bài, con cứ nhìn cái gì đấy con. Học bài đi chứ. Đây mà. Đây mà bạn chuột đây mà. Bạn chuột đây mà. Đây này, úi dù ui, bạn này bạn nào đây? Chiêm chiếp, chiêm chiếp. Gà con thật đáng yêu. Chiêm chiếp, chiêm chiếp. Mẹ gà con ở đâu rồi nhỉ? Đâu, bạn, gà con đâu đâu? Mẹ gà con đâu? Đâu là gà con? Toàn toát, toàn toát. Bạn thỏ nhảy toàn toát. Toàn toát, toàn toát. Mình cũng muốn nhảy cao như thỏ. Đâu bạn thỏ đâu? Bạn thỏ đâu bạn đâu? Bạn thỏ cơ mà. Bạn thỏ đâu? Bạn đô học bài mà bạn cứ hóng cứ hết thôi. Hơn hết, hơn hết. Bạn đô đang hơn hết. Hơn hết, hơn hết. Bạn đô hóng điện thoại.